Xin kính chào quý vị và các bạn đến với thông tin tin tức mới. Vụ án giết người bằng mã tấu. Đức Chùa bị 3 kẻ cầm mã tấu truy đuổi chém chết 3 đối tượng cầm dao tự chế chém Đức Chùa. Đến lúc nạn nhân không bỏ chạy được, nằm kêu la mới chịu dừng lại. Ngày 13 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tiền Giang tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng Mai Quốc Tuấn Tự Tuấn Ghẻ, 24 tuổi, Lê Tiến Đạt Tự Chin Su, 26 tuổi, và Hồ Cao Hoàng Anh, 26 tuổi, cùng ngụ thành phố Mỹ Tho, để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân là Nguyễn Thành Đức Tự, Đức Chùa, 27 tuổi, ngụ thành phố Mỹ Tho. Theo điều tra ban đầu, Đức và Hoàng Anh có mâu thuẫn. Đức Chùa tìm chém Hoàng Anh và đập nhà của thanh niên này nên mâu thuẫn ngày càng gay gắt. Khoảng 21 giờ tối 3 tháng 5, Hoàng Anh biết Đức Chùa trong tiệm game bắn cá ở xã Tân Mỹ Chánh nên gọi điện thoại cho Tuấn kêu chở đi chém Đức. Tuấn đồng ý và chạy xe máy đến nhà rước Hoàng Anh, rồi chạy đến gần tiệm game bắn cá khoảng 200 mét đứng chờ Đức ra để chém. Trong lúc chờ, Đạt gọi cho Tuấn hỏi ở đâu thì được trả lời đang chờ thời cơ để chém Đức Chùa. Nghe vậy, Đạt kêu Tuấn đến nhà trọ rước mình để cùng xử Đức. Đúng lúc này, Đức và một thanh niên tên Thái, bạn Đức từ tiệm bắn cu. Sau đó Tuấn và Hoàng Anh chạy xe máy đi rước Đạt. Khi quay lại, 3 thanh niên này phát hiện Đức đang nằm trên đường lộ Vàm Cấp Bình Long, xã Song Bình, huyện Chợ Gạo, nên cầm dao tự chế mã tấu chém nhiều nhát. 505 khi thấy Đức không chạy được, nằm kêu la thì cả ba mới chịu bỏ đi và vứt bỏ hung khí xuống kênh. Đức được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trước khi vào bệnh viện. Theo kết quả khám nghiệm tử thi, nguyên nhân tử vong của Đức là do bị chém nhiều vết thương mất. Bắt khẩn cấp 7 thanh niên ném bom xăng. Bắt khẩn cấp 7 thanh niên ném bom xăng vào phòng trọ Đồng Nai bị chủ phòng trọ đuổi về không cho nhậu. Người đàn ông ở Đồng Nai rủ nhóm bạn đến ném bom xăng làm 4 người bị bỏng nặng. Công an huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai, sáng nay cho biết vừa bắt giữ khẩn cấp 7 đối tượng để điều tra về hành vi ném bom xăng vào phòng trọ làm 4 người bị bỏng nặng. Trước đó, vào trưa 3 tháng 5, anh Võ Văn Hải, SN 1962, quê Kiên Giang tổ chức nhậu tại phòng trọ ở xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai. Tại đây, giữa anh Hải và Hứa Văn Trạp, SN 1988, quê Cà Mau, xảy ra mâu thuẫn nên anh Hải đuổi Trạp về không cho nhậu chung. Và bực tức, Trạp rủ theo một nhóm thanh niên mang theo dao, mã tấu cùng một số chai thủy tinh đựng xăng bên trong ném vào phòng trọ của anh Hải, khiến đồ đạc trong nhà bị bốc cháy, trong phòng bị bỏng nặng, trong đó có một bé trai 5 tuổi con của anh Hải. Sau khi gây án, nhóm này rời khỏi hiện trường. Qua điều tra, Công an huyện Nhơn Trạch đã bắt giữ 2 đối tượng tham gia ném bom xăng. 2 đối tượng được bảo lãnh về nhà, trong đó Trạp được xác định là đối tượng cầm đầu. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi ném bom xăng của mình. Hiện cơ quan công an đang điều tra làm rõ vụ việc. Xuân An. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị lần sau.